Adam ở the microphone. Chúc em vui nha nhóm. Hạnh phúc ấy giờ mãi trôi xa, em bước đi từ cái ngày hôm qua. Hạnh phúc cùng kỷ niệm của ngày nào đôi lứa giờ đêm nay đã không còn nữa. Em đã ngoảnh mặt bước xa anh, đêm bên anh chỉ còn lại tài canh. Những đêm dài một mình thao thức trong anh thì chỉ như người say xông vào lửa. Ngày em đi đến đông trời cũng khóc, những hạt mưa nói rằng anh thật ngốc. Trách anh sao không biết sự em bên cạnh, để đôi chân em vẫn nhờ tim lạnh ngoài trời. Ngày hôm ấy cơn mưa mãi không tạnh, nước rơi lòng thêm quặn. Chỉ trong phòng bầu không khí tục vui tươi, hai con người sao im lặng. Những hạt mưa và tia tách còn tia tách rơi. Sự chỉ lại em về đây và với chút thơ, giúp cho em niềm hạnh phúc ở nơi đó được trùng quậy như ngày đêm em biết chút mơ. Và điều cuối cùng anh muốn nói thật lòng là anh không có buồn đâu. Anh luôn vui đó vì biết được em đang vui cùng với anh kia. Xuân sang rồi lại hạ tới, thu hết rồi lại đón tàn. Giá em lắm dù tự nói lòng lừa dối là anh đây sẽ không màng. Nhưng biết sao được, tự ái của con trai mà điều đó đâu cho phép anh làm chủ. Và giờ đây em đã thật lòng là hối hận, vì ngày xưa anh đã để em đi trong niềm đau cùng và ức hận. Không giải thích cho em lý do khiến anh trở nên con người như vậy. Anh ghen tuông, anh trách mắng đôi mắt người ngậm đắng. Sau là lúc đó anh chỉ muốn em là của riêng anh, không muốn chia sẻ cùng ai đâu. Nhưng nào biết vì như vậy vô tình tạo cho sự nhàm chán. Có cơ hội lỡ mất em đi từ tay anh không đàm phán. Thật sự có phải là lúc đó em đã buồn và trách anh nhiều lắm, phải không em? Hãy trả lời anh đi. Và giờ đây anh đã cho em thật rồi, cũng là lúc anh mất em thật rồi. Hình ảnh cô bé ngày nào trong sương sớm đâu còn tiếng cười đùa non nớt nơi căn phòng nhỏ, mà thay vào đó là những ngày buồn bã. Con tim nhỏ bé giúp hãy cố gắng đứng dậy bước tiếp được, để tìm riêng cho mình một con đường bước tiếp được. Sẽ không bao giờ anh đem tình yêu lên trò chơi cá cược, để rồi ngậm ngùi một mình ngẫm nghĩ đời mất được. Em bước đi không hối tiếc, anh ngậm ngùi lòng hối tiếc vì đã vô tình giết chết con tim em bé nhỏ. Yêu mềm nhưng em luôn tỏ ra mình cứng rắn. Em cam chịu, em chấp nhận, anh đau buồn, anh trách phận, trách bản thân. Sao không ép mình cố hiểu em chỉ một lần. Và giờ anh chỉ mong sao thời gian có thể quay ngược lại, để anh có thể cảm nhận, hiểu và yêu em nhiều hơn.